Em hít móc mèo đầu móng thì mình chỉ sử dụng một cây 500 dẹp này thôi là có thể hít ra được cái đầu móng này ha. Dạ. Em gơ bên trái nè, cho nét ở phần bên trái, sau đó em gơ bên phải. Đây, em đẩy sáng hai bên hông ha, cho ánh sáng gom về chính giữa. Rồi, lúc này nè, mình chỉ việc đưa 500 nè. Khi em đưa là em đặt góc nghiêng 45 độ nè, em nghiêng vô luôn như vậy. Đây, em nghiêng vô tự động nó sẽ nét lại, thấy chưa? Khi em đưa vô là nét nè. Đó. Rồi em rút ra. Đây. Còn á, khi á, mà em đưa vô mà em thẳng vô như vậy nè là nó sẽ bị ngang. Nó sẽ bị ngang. Còn khi em đưa vô, em đưa xéo từ trên xuống như vậy là nó sẽ được cong nè. Cái phần đầu móng nó sẽ đẹp hơn. Em thấy không? Lúc này mà nếu như em bị gung tay thì em sẽ nhờ bạn cố định hơi cái đèn cho em bấm đèn đi. Em bấm đèn xong rồi em hãy rút cái cây 500 ra. Rồi, ngưng. Đây.